2 tới thì tới 8 tây tháng 3, 7 tây tháng 8 ở trong hostel cho tới tháng Giêng năm 79 thì tôi dọn ra ngoài Đa Lý Siêu. Tôi mướn cái phòng, cái nhà chỉ có 2 phòng ngủ với một cái sunroom. Thì 9 đứa con tôi nó ở 2 phòng. Trong phòng thì 3 đứa lớn thì nó ở một phòng, cũng nằm giường chồng. Rồi 6 đứa nhỏ thì ở phòng kia cũng giường chồng luôn hết. Còn vợ chồng tôi thì ngủ trong cái sunroom ở đằng sau. Thì lúc đầu qua rất là vất vả. Tôi thì tôi chạy taxi, rồi tôi giả lái xe, tôi chạy taxi. Còn 2 đứa con đầu tôi, thằng Hùng, thằng Hiển, mấy đứa nhỏ hết á, là nó phụ với má nó, Mai kìa. Thì rồi sau đó thì tôi để dành chậm, tôi mua được cái nhà ở Lý Khâm. Mua nhà ở Lý Khâm thì năm 1981 và tôi mua được cái nhà ở Lý Khâm, ở gần chỗ police station đó. Rồi tôi ở đó thời gian là tôi mới bán taxi. Tôi làm về mai, thì tôi cũng có nhờ tôi lái taxi đó, tôi quen với cái anh cha ông Úc, ông đi taxi đó, cái ông mới gửi tôi lên gặp ông. Lên ông thì ông cho tôi một cái rốt mà làm chơi mà ăn thiệt. Tức là ông cắt đồ riêng, đồ đó ông nghĩ tôi mua chiếc xe ven lên, tôi chở đồ đó tôi về, rồi lựa ra rồi mới đưa hết cho mấy cái người mà người ta may ở nhà. Rồi ông giới thiệu, ông cung cấp máy cho mấy người đó. Tôi chỉ cần đưa đồ tới cho họ may, họ may xong tôi tới tôi thâu lại đem lên trên. Thì rồi một cái cuộn riêng như vậy là ông trả cho tôi khoảng 30 cent, 80 cent đó, tức là họ trả cho mấy người kia hết rồi, còn phần tôi đó. Nhưng mà lúc đó là kiếm tiền rất sướng lắm. Một tuần đó là coi như ông trả tiền mặt cho tôi có vài đô, hồi đó cũng quý lắm. Rồi thành ra nhờ dành dụm có tiền xong đó thì bắt đầu tôi mới nghỉ mai rồi tôi mới làm qua việc khác, là việc xây nhà, xây cửa bán. Rồi bây giờ thì mấy đứa con tôi nó có gia đình hết rồi. Con cháu thì bây giờ coi như là 20 đứa cháu. Con đứa nào cũng có gia thất hết, đứa nào cũng thành đạt hết. Con tôi đứa nào nó cũng thành đạt, và đứa nào nó cũng có gia thất ở riêng. Tôi thì tôi về hưu rồi. Tôi có 20 đứa cháu. Thì đứa cháu đích tôn của tôi đó là nó cũng lập gia đình rồi, và nó cũng sắp có con. Coi như là chừng một vài tháng nữa là tôi cũng lên chức ông cố rồi. Tôi rất là cảm ơn nước Úc, người Úc đã cưu mang và giúp đỡ cho gia đình tôi được ngày hôm nay. Được ngày hôm nay là tôi rất là biết ơn những người ân nhân. Trong suốt cuộc đời tôi từ nhỏ tới lớn giờ, tôi rất là biết ơn những người ân nhân đã giúp tôi và gia đình tôi. Cũng như tôi rất biết ơn những cái người Úc, họ đã cưu mang gia đình tôi cho được ngày hôm nay. Cái mà tôi vui nhất, các đứa con tôi nó đã thành tài và ở tại Úc, mà nó cũng tương đối đứa nào cũng thành công. Và cái đó là tôi điều rất là tôi vui mừng. Nhưng mà cái mà tôi hãnh diện nhất là mấy đứa cháu tôi
nó còn giữ được cái truyền thống và cái nếp sống, cái nếp sống của người Việt mình. Tôi vui là mấy đứa con tôi nó thành công, mấy đứa cháu tôi nó thành công, nhưng mà cái tôi hãnh diện là mấy đứa con, mấy đứa cháu tôi nó giữ được cái truyền thống gia đình của người Việt Nam, nó giữ được cái nếp sống và cái khuôn khổ, cái khuôn phép lễ nghĩa của người Việt. Cái đó là điều mà tôi hãnh diện nhất. Cái lúc nhỏ mà lúc mà sống trong vùng của Việt Minh đó, là 45 năm tư đó, thì cái điều mong muốn nhất của tôi đó là lớn lên tôi đừng có làm cái nghề mà đi đốn củi trên núi. Vì tôi cái hình ảnh mà cái thằng Mọi nó bị cọp ăn á, mà tôi thấy đó, nó ám ảnh tôi biết. Là tôi chỉ cái lúc mà đó thì tôi khoảng mười mấy tuổi thôi, thì tôi nghĩ là sao mà lớn lên đó, tôi đừng có ở cái vùng núi nữa, tôi đi xuống cái vùng biển tôi ở, chứ đừng khỏi làm cái gì cũng được hết, đừng có đi lên núi đốn củi, sợ cọp ăn lắm. Đó là cái lúc mà hồi nhỏ đó lại. Rồi cho tới khi mà bắt đầu mà trở lại được trở lại cái nhà trường trở lại. Rồi cái nguyện vọng thứ hai của tôi, khi mà tôi gặp ông thầy tôi mà ông cho tôi ăn cơm, mà ông cho tôi đi học đó, thì nguyện vọng của tôi lúc đó nó ngộ lắm. Hồi đó là 53 thì tôi khoảng 15 tuổi rồi. Thì lúc đó Việt Minh nó tuyên truyền là những cái con của bằng của nông thì sẽ được Bác Hồ ưu đãi, sẽ cho đi qua bên tiếp khách Liên Xô du học. Thì tôi lại có ước vọng khác. Tôi nói ước gì là tôi học lên cho được, rồi tôi được cho tôi ra ngoài Bắc, rồi cho tôi được đi du học ở Liên Xô. Đó là cái ước vọng lúc mà trong cái thời mà gọi là 45 năm tư đó, lúc đó. Nhưng mà khi mà sau khi mà ông thầy tôi cũng đưa tôi tập kết với hơi đứa con ông, mà tôi bỏ tôi về đó, tự vì hồi đó tôi không có ý nghiệm hết. Ông thầy tôi cũng nói rằng thầy đưa con đi ra ngoài kia với hơi đứa con thầy là ra ngoài đó là Bác Hồ với là sẽ ưu đãi này kia. Thì tôi nghe với tôi mới đi, nhưng mà tôi chờ cũng hay là chờ cho mà nó đem xe rồi mà tới mà nó đưa ra Quy Nhơn để mà đi tập kết vào Bắc thì là cái lúc là lúc mà tôi nhớ nhà quá đi. Bởi vì chờ đó cũng khoảng 1 tháng mấy 2 tháng, chờ lâu quá, tôi nhớ nhà quá, tôi bỏ tôi về, thôi đó. Rồi khi mà tôi nhớ nhà quá, tôi bỏ tôi về, thì đó khi mà cái nguyện vọng tôi đi học trở lại, tôi muốn đi học trở lại, tại vì tôi thích học lắm, tôi ham học lắm, tôi muốn học, tôi muốn học để mà tôi nó lớn lên, để mà tôi đừng có làm mấy cái nghề mà đi củi đốn củi đốt than mấy cái này nữa. Tôi chỉ là làm sao mà đi học để mà làm cái gì nhẹ nhẹ chút thôi. Đó là cái nguyện vọng đó. Với hậu đó được em phải rất là cái nguyện vọng nó của mình nó thay đổi theo thời gian và theo cái tuổi tác. Nhưng mà khi mà tôi học, mà tôi đậu trung học để cấp rồi đó, thì cái nguyện vọng tôi là khác, là tôi muốn làm ông giáo, là muốn đi dạy học để được làm hiệu trưởng tiểu học. Bởi vì hồi đó mà đi làm hiệu trưởng tiểu học mà là sướng lắm, là đi đâu người ta cũng kêu mình thầy hết. Đi đâu cũng kêu người ta thầy, ông thầy giáo. Nguyện vọng đó như vậy. Nhưng mà khi mà nghe ông thầy tôi mà ông nói rằng là trong đó mù thằng chuột làm vua, cái bằng trung học để cấp của em ở Quảng Ngãi thì nó quý, chứ ngoài Quế của thầy thì nó đầy đó. Thì ông khuyên đi học nữa, thì tôi lại thích nữa, tôi lại thích đi học. Thì ông nói rằng lúc đó mà em ra ngoài để em học
Thì hậu đó cái nguyện vọng Tú nó lại khác, là tôi thích nó học có sao mà cho đậu được cái Tú Tài để người ta gọi mình ông Tú. Tự vì ở trong làng trong huyện tôi ông Tú chỉ có một người, chỉ có một người duy nhất là lúc đó gọi là ông Tú Tiên đó thôi. Đi đâu người ta gọi ông Tú, ông Tú Tiên, ông là con nhà đợi địa chủ ở đó. Thì cái nguyện vọng mình nó thay đổi theo cái thời gian, theo cái tuổi tác của mình.